Người phụ nữ rơi nước mắt khi bán đi mái tóc dài đã nuôi chỉ để có tiền chăm lo cho đứa con vừa chào đời. Nhưng người chồng lại quá ngu hiếu thảo, không biết cách bảo vệ gia đình. Chị dâu đừng để bụng làm gì. Việc này không liên quan đến chị. Vào nhà nấu cơm đi. Tôi không biết nấu. Sao lại nói vậy? Đây đâu phải điều một nàng dâu nên nói. Cô à, đừng trách ông Nguyệt. Việc này đúng là lỗi của cháu. Ôn Nguyệt, xin lỗi chị nhé. Làm phiền chị rồi. Chị dâu đừng nói thế chứ. Chị làm đúng mà. Bảo vệ con cái là chuyện đương nhiên. Chị là một người mẹ tuyệt vời. Họ mới là người sai. Tôi sẵn sàng giúp chị bởi vì chị đang làm điều đúng đắn. Anh ấy ghét nhất là sự phân biệt đối xử giữa con trai và con gái. Dù bà nội có mắng anh vẫn nghĩ mình không sai. Đứa bé trong lòng Lâm Lai Đệ khóc ré lên vì đói. Nó thậm chí còn không được ăn no, huống chi là những thứ dinh dưỡng khác. Ăn không đủ thì tự nhiên sẽ không có sữa. Huệ Phân kéo Ôn Nguyệt về nhà, không cho cô ấy nói chuyện nhiều với Lâm Lai Đệ. Lâm Lai Đệ nghĩ rằng cứ tiếp tục như vậy không phải là cách. Cô ấy phải tìm cách sống sót trước đã. Bế đứa con gái nhỏ nhất ra chợ. Ở chợ có một cửa hàng thu mua tóc. Cô ấy không do dự bước vào. Anh xem tóc tôi bao nhiêu tiền? 3 đồng, ít quá, thôi bỏ đi. Cho thêm chút nữa. 4 đồng, cô gái đừng đi vội. 6 đồng dưới, cắt tóc ngắn ngang vai kiểu học sinh. Cô gái, lần này tôi lỗ vốn rồi. Thôi được rồi. Lâm Lai Đệ giả vờ quay đi, quả nhiên ông chủ không chịu nổi. Được, coi như lần này tôi không kiếm lời từ cô. Lần sau tóc dài lại bán cho tôi nhé. Thành dao, một nhát kéo cắt xuống, suối tóc dài 6 năm bị cắt đứt. Hôm nay cô cắt không chỉ là mái tóc, mà còn là tất cả hy vọng của cô dành cho Đàm Trúc Mặc. Sau khi nhận tiền, cô ấy mua 2 con cá, 1 cân bánh quy và 1 miếng thịt mỡ. Vừa để luyện dầu, vừa có thể ăn thịt. Đàm Trúc Mặc đang bắt cá ở sông gần đội bên cạnh. Cuối cùng cũng bắt được 2 con cá đen. May thật, cá đen rất tốt cho việc lợi sữa. Vui vẻ xách 2 con cá về nhà. Về tới nhà, Đàm Hưu Quý đang lo lắng đi qua đi lại trước cửa. Nhưng khi thấy anh cầm 2 con cá lớn, sắc mặt ông lập tức tươi tỉnh. Cá ở đâu ra vậy? Hôm nay đội bên cạnh xả nước lớn. May mắn bắt được 2 con. Mẹ anh vẫn còn ngồi trong đồn. Sáng giờ anh chỉ đi bắt cá thôi sao? Tôi đã đi đồn công an rồi. Họ nói cần người ký giấy hòa giải mới thả bà ấy. Sáng sớm tôi đã theo xe máy kéo của đội đến đồn công an ở thị trấn. Sau đó mới đi bắt cá. Thực ra, Đàm Trúc Mộc chỉ cần ký giấy hòa giải là đủ. Anh nói vậy chỉ để Triệu Đại Hoa bị giam thêm vài ngày. Cho bà ấy một bài học. Dù sao thì bà ấy cũng ném chính con gái ruột của mình. Làm cha, anh cũng cảm thấy đau lòng. Con mụ chết tiệt đó chạy mất rồi. Để bà ta ký cái gì gọi là hòa giải. Bà ta là cái thá gì chứ? Chạy rồi. 3 đứa trẻ nghe thấy câu này, chạy ra từ trong nhà, khóc ré lên. Mẹ bế em gái đi rồi. Mẹ bảo con phải chăm sóc các em gái thật tốt. Con muốn mẹ. Con muốn tìm mẹ. Đàm Trúc Mặc nghe tiếng khóc của con, trái tim như thủng một lỗ. Nhớ lại lúc anh cầm dao chém mình, sáng sớm mai lại phải đi ly hôn. Anh tưởng rằng nếu mình không quan tâm, chuyện này sẽ qua đi. Nhưng cô ấy lại bỏ đi thật. Đi rồi thì thôi. Lấy phải người phụ nữ như vậy đúng là bất hạnh cho gia đình. Chẳng lẽ không tìm được người phụ nữ tốt hơn sao? Nếu ly hôn, cô ấy sẽ không còn là người nhà họ Đàm nữa. Mẹ cô thì đã ký giấy hòa giải rồi. Đồn công an chắc chắn sẽ thả người. Nhưng Đàm Trúc Mặc lại không nghĩ vậy. Anh ta cảm thấy lo lắng, không muốn gia đình tàn vỡ. Còn về con cá, hãy dùng 1 con để mời chị dâu quay về. Con còn lại để dành cho tôi. Tiểu Đông mấy hôm nay bị cảm lạnh. Đúng lúc có thể bồi bổ cho nó. Đàm Trúc Mặc chẳng nghe vào lời nào cả. Bởi vì anh bắt cá này là để giúp Lâm Lai Đệ lợi sữa. Trong lòng anh chỉ nghĩ đến cô ấy, nhưng cô ấy lại bỏ đi mất. Vận may, con trông nhà cho bố. Bố đi tìm mẹ con. Như vậy, tìm cô ta làm gì? Không được tìm. Cô ấy là vợ tôi. Sao lại không tìm được? Việc này không hoàn toàn là lỗi của em dâu mà ném con. Đó cũng là con của tôi mà. Mẹ cô không ném con, là Lâm Lai Đệ vu oan cho mẹ cô. Mẹ cô đã quỳ xuống cầu xin cô rồi. Thế mà cô tin vợ mình chứ không tin mẹ mình. Chúng tôi nuôi lớn từng tí một, từ ăn uống đến học hành. Cho cô đi học. Cô là người duy nhất trong làng học cấp 3. Anh trai và em trai cô đâu có được như vậy. Không ngờ nuôi được đứa con vô ơn như cô. Mỗi lần Đàm Trúc Mặc có ý định phản kháng, cha mẹ anh luôn dùng tình thân để ép buộc anh. Anh đúng là người học nhiều nhất trong 3 anh em. Chính vì điều đó, cha mẹ thường xuyên tẩy não anh, bắt anh phải giúp đỡ các anh em. Đàm Trúc Mặc không nói gì, chỉ muốn tìm người trở về trước đã. Anh bước nhanh ra ngoài. Đàm Hữu Quý không chịu nổi, Đàm Trúc Mặc không theo sự kiểm soát của ông. Ông lẩm bẩm vài câu rồi ngã quỵ xuống đất. Lâm Lai Đệ bế con trở về, vừa kịp nhìn thấy cảnh tượng này, ông bà già nhà họ Đàm ngất xỉu đã thành chuyện thường ngày. Mẹ ơi, mẹ ơi!
Đứa con thứ hai phát hiện Lâm Lai Đệ trở về đầu tiên, nó khóc thét chạy tới. Đàm Trúc Mặc nghe thấy tiếng động, quay lại và chạm mắt với cô ấy. Lâm Lai Đệ giờ đã cắt tóc ngắn ngang vai kiểu học sinh, trông rất thanh tú. Trong lòng anh thầm thở phào nhẹ nhõm, người đã trở về là tốt rồi. Con thứ hai vào nhà lấy chậu nước lạnh. Mẹ lấy nước lạnh làm gì vậy? Lần trước có người bảo nếu ngất thì tạt nước lạnh là tỉnh, tạt vài chậu là ổn thôi. Mẹ là nàng dâu hiếu thảo, không thể để cha chồng ngất mãi được. Cô cầm nước tạt thẳng vào mặt Đàm Hữu Quý. Đàm Hữu Quý bị sặc nước mũi, lạnh run cả người. Cô làm gì vậy? Con đang cứu cha đấy. Nếu không phải con, cha vẫn còn ngất đấy. Bây giờ con là ân nhân cứu mạng cha rồi. Con đỡ cha về nghỉ ngơi nhé. Đàm Hữu Quý nhìn thấy Lâm Lai Đệ là tức giận. Ông trừng mắt nhìn rồi đi ra sân. Lấy cá trong thùng. Lâm Lai Đệ đi theo, nhìn thấy hai con cá đen lớn trong thùng. Cô đoán là Đàm Trúc Mặc bắt được. Trước đây, mỗi lần bắt được cá đều bị cha mẹ lấy đi với đủ lý do. Cô và con cái thậm chí không được cá lớn thế này. Cá. Đúng là vừa đủ để lợi sữa. Chồng cô sẽ ly hôn với cô. Cô không còn là người nhà họ Đàm, không xứng ăn cá nhà họ Đàm. Đàm Hữu Quý vừa nói vừa liếc nhìn Đàm Trúc Mặc, ra hiệu cho anh xử lý Lâm Lai Đệ. Cho dù mai ly hôn, hôm nay chúng ta vẫn là vợ chồng. Cá này là của tôi. Ăn xong rồi tính tiếp. Cô thật không biết xấu hổ. Để hàng xóm đánh giá xem ai mới tôi là vừa sinh con xấu hổ. Nhà nghèo đến mức không có nồi của trứng. Chồng tôi bắt được 2 con cá. Vậy mà cha chồng lại đòi mang cá đi cho cháu nội ăn. Chồng tôi bắt được 2 con cá về. Vậy mà cha chồng lại định mang cá đi cho cháu nội ăn. Hãy để mọi người xem thử có ai làm cha mẹ như ông không. Bà nội đang phải ăn cơm tủ lạnh lẽo trong đồn. Còn người phụ nữ này lại nhân cơ hội hầm con gà mái duy nhất trong nhà. Dù cha chồng không vui, nhưng cũng chẳng thể làm gì khác. Đây là bánh đào tôi mua cho các con. Nhanh ăn đi, tôi sẽ mang phần còn lại cho anh em họ. Con không ăn vụng đâu. Lâm Lai Đệ nghe câu này, trái tim đau như bị kìm chích. Kiếp trước cô thật sự quá ngu. Tận tâm tận lực đối xử tốt với mấy đứa cháu, lại bỏ mặc chính các con ruột của mình, không cho chúng ăn. Đây là đồ mẹ mua cho các con, chỉ dành cho con gái của mẹ ăn thôi. Người ngoài không ai được ăn. Đàm Vận May không tin vào tai mình. Cậu là đứa trẻ lớn nhất. Từ lâu đã nhận ra, cha mẹ thương anh em họ Lâm Lai Đệ nhìn ánh mắt ngạc nhiên của các con gái, cảm thấy càng thêm áy náy. Lần sau mẹ sẽ mua thêm cho các con. Với lời này, 3 đứa trẻ mới yên tâm ăn. Thật ngon quá, thơm quá, ngon tuyệt. Quá tuyệt vời. Cho mẹ ăn. Mẹ ăn rồi mới có em gái sữa. Cũng được ăn bánh đào. Cảm ơn Đa Phúc. Đa Phúc mỉm cười ngại ngùng, không biết phải đáp lại thế nào. Cậu cầm bánh đào, chạy đến chỗ Đàm Trúc Mặc. Người vẫn đứng im lặng bên cạnh. Ba ơi, ăn đi. Đàm Trúc Mặc nhìn Lâm Lai Đệ, cô ấy vẫn đang giận dỗi. Từ lúc về đến giờ, cô chưa nói với anh một lời, thậm chí không thèm liếc mắt. Anh không ăn. Vận May còn dẫn các em gái đừng chạy lung tung. Mẹ nấu cá cho các con ăn. Các con trông em giúp mẹ. Vâng, mẹ. Lâm Lai Đệ đứng dậy vào bếp nấu ăn. Khi đi qua Đàm Trúc Mặc, cô hoàn toàn coi anh như không khí. Đàm Trúc Mặc mặt nặng trĩu, trong lòng cảm thấy khó chịu. Đứng đó làm gì? Để người ta làm việc à? Lại đây làm cá. Đứng gần ra làm gì? Muốn thành tượng à? Đến đây giết cá. Anh hét lên với Đàm Trúc Mặc. Không dùng thì phí. Sao để anh ta rảnh rỗi vậy? Đàm Trúc Mặc cau mặt, tiến tới giết cá. Sau khi làm sạch cá, anh đặt vào bếp rồi định đi đun bếp. Cuối cùng, Đàm Trúc Mặc vẫn phải cau mặt đi nhóm bếp. Lâm Lai Đệ đứng trên bếp nấu cá. Từ đầu đến cuối, cả hai không nói một lời. Vừa nấu xong, tiếng khóc của Đàm Minh Châu vang lên từ phòng khách. Lâm Lai Đệ vội vàng đặt dao xuống, chạy ra xem con gái. Đàm Trúc Mặc lấy một chiếc bát vừa phải, cho một ít cá vào bát, rồi lập tức mang đến chỗ Đàm Hữu Quý. Đàm Hữu Quý liếc nhìn miếng cá, nước miếng chảy ra, nhưng ông không nỡ ăn. Chút đồ này phải để dành cho mấy đứa cháu. Lấy vợ quên mẹ. Mẹ mày còn đang ngồi ở đồn công an. Mày thì thoải mái ở nhà ăn ngon uống sướng. Cá phải ăn khi còn nóng, mát rồi sẽ tanh. Mày gọi mấy đứa cháu về đây. Trẻ con đang tuổi lớn, cho chúng ăn đi. Mày không có con trai, sau này chỉ có thể nhờ cháu lo cho mày. Nếu con thông minh, thì nên coi mấy đứa cháu như con ruột của mình. Con đâu phải không thể sinh được. Ha ha, đẻ ra một đứa con gái thì có ích gì. Lâm Lai Đệ đúng là vô dụng. Cả đời cũng không sinh nổi một đứa con trai. Nếu muốn sinh con trai, phải đổi sang người phụ nữ khác khỏe mạnh hơn. Sao con lại nghĩ vậy? Sống cả đời với người như thế này sao? Anh ta đã cầm dao chém người rồi.
Người bị chém lại chính là con. Vậy mà con vẫn mềm lòng sao? Trước tiên hãy giải quyết chuyện mắng anh và em trai đã. Bây giờ đừng nghĩ đến những thứ đó. Chuyện của anh và em trai không gấp. Không phải con nói vài ngày nữa sẽ thả ra sao? Hãy để họ bình tĩnh lại chút. Để tránh về nhà lại cãi nhau tiếp. Quan trọng nhất là chuyện của mẹ. Con đi ký giấy hòa giải đi. Con là cha của các cháu. Con không truy cứu thì mọi chuyện xong rồi. Không được, phải hai người cùng ký. Con gà trong sân nhà con, tóm về giết đi. Không được, sao lại giết gà của con? Hàng xóm đều biết Lâm Lai đệ định ăn gà của con rồi. Không bắt về thì chuyển ra ngoài không hay. Quan trọng nhất là mẹ muốn ra ngoài. Lâm Lai đệ phải đi ký tên. Con mang gà đi dỗ cô ấy. Bây giờ cô ấy đang rất tức giận. Không có chút quà thì không dỗ được đâu. Dỗ làm gì? Đánh 2 trận là tự khắc đi. Đợi mẹ ra ngoài rồi, con nhất định phải ly dị cô ta. Bây giờ cô ta học khôn rồi. Cô ta bảo nếu con đánh nữa, cô ta sẽ báo công an bắt con. Lúc đó cả nhà mình vào tù hết. Nó dám chống đối cả trời rồi à? Ba, con nghe ba. Mẹ ở tù cũng không đến nỗi bị đói. Gà có bắt hay không là tùy con. Bắt. Ấn chết nó, đồ tham ăn. Đám Trúc Mặc được cho phép. Thật sự ra sân, bắt con gà mái duy nhất đang đẻ trứng. Lâm Lai đệ vào bếp phát hiện cá đã bị lấy bớt. Cô biết ngay là Đàm Trúc Mặc, tên ngu hiếu thảo kia chắc chắn đưa cho cha hắn ăn rồi. Cô tức giận khóa cửa lại. Khi Đàm Trúc Mặc cầm gà trở về, thấy cửa đóng chặt, hắn cũng chẳng gõ cửa mà trực tiếp leo tường vào trong. Lâm Lai đệ đang cho các con ăn cơm. 3 đứa con gái ăn cơm chan canh cá, ăn ngấu nghiến. Mẹ ơi, hôm nay giống như mơ vậy. Đây không phải mơ đâu, sau này mẹ sẽ cho các con sống tốt hơn. Mỗi ngày đều được no bụng. Từ sân vọng lại tiếng gà kêu và tiếng nước sôi. Lâm Lai đệ vội vàng gắp thịt cá vào bát các con, không để lại chút nào cho Đàm Trúc Mặc. Đàm Trúc Mặc biết họ đang ăn ở phòng khách, cố tình không vào, mà trực tiếp đi nấu nước sôi giết gà. Không gọi tôi ăn cơm, tôi cũng không thèm ăn. Xem thử có để tôi đói không? Đàm Vận May từ trong nhà nhìn ra, liếc mắt một cái, thấy Đàm Trúc Mặc đang dùng dao cắt cổ gà. Bà đang giết gà. Hình như là gà nhà bà nội. Tối nay được ăn thịt gà rồi. Thật tuyệt quá, có thịt gà ăn rồi. Cuộc sống này không phải tốt lên rồi sao? Đàm Trúc Mặc giết gà xong, cũng không đợi Lâm Lai đệ gọi ăn cơm. Khi hắn vào nhà, bàn ăn trống trơn. Lâm Lai đệ đang cho 4 đứa con gái ngủ. Đàm Trúc Mặc vẫn không cam lòng, lại vào bếp kiểm tra, không còn một hạt cơm nào cả. Hắn hít một hơi thật sâu, trong lòng càng thêm nặng nề. Hắn bắt cả nhà cha mẹ mình mang về để làm món tẩm bổ cho cô ấy. Còn cố tình giết gà sắn nữa. Hắn bị mù sao? Không nhìn thấy ta đang tạo cơ hội cho hắn à? Lâm Lai đệ nấu thịt gà kho. Đàm Trúc Mặc không biết đã đi đâu. Món vừa đặt lên bàn, 3 đứa con gái ngửi thấy mùi chảy nước miếng chạy tới, đang định bắt đầu ăn. 2 cậu bé lao vào như ong vỡ tổ. Là con của anh cả và em út. Tất cả đều nhắm đến thịt gà. Đàm Hữu Quý dặn chúng ăn mạnh tay, càng nhanh càng tốt. Lâm Lai đệ lập tức cầm cây chổi ở góc tường, mặt đen lại, không cho chúng chen lấn. Thím hai, tôi muốn ăn thịt gà, nhanh đưa cho tôi ăn thịt gà. Người mở lời trước là Đàm Hiểu Đông lớn nhất. Cậu không phải hỏi ý kiến Lâm Lai đệ, mà là ra lệnh. Đàm Vận May đang cầm một miếng thịt bỏ vào miệng. Đàm Hiểu Đông từ ngoài nhìn thấy, hung dữ trợn mắt nhìn cậu. Đặt xuống ngay. Không được ăn vụng, ăn nữa là tao đánh đó. Thím hai, cô làm gì vậy? Gà nhà thím thì đương nhiên phải để chúng tôi ăn. Cô dám hung dữ với con gái tôi thử xem. Cơm này là do tôi nấu, con gái tôi muốn ăn thế nào cũng được. Còn cậu thì chẳng là gì cả, ta đếm đến 3. Không cút ngay thì đừng trách ta không khách sáo. Chỉ vì người phụ nữ không cho cháu trai ăn thịt, cha chồng liền xúi giục con trai đánh cô. Nhưng người đàn ông vốn ngu hiếu đột nhiên tỉnh ngộ. Ta đếm đến 3. Không cút ngay thì đừng trách ta không khách sáo. Thím hai, bố mẹ tôi đều không có nhà. Đều là tại cô hại tôi. Vậy nên tôi phải đến nhà cô ăn cơm. Người nói câu này là Đàm Sứ nhỏ nhất. Cậu không phục, cố gắng xông vào trong. Lâm Lai đệ đánh vào cánh tay cậu một cái, đau đến mức cậu khóc thét, không dám bước tiếp. Đây là gà của ông nội. Cô là cái thứ gì? Sao không cho chúng tôi ăn? Chúng tôi muốn ăn. Có phải các cậu ném phân cừu vào sân nhà tôi không? Ta cho phép các cậu ném mà, ta đánh chết các cậu. Nói rồi dùng chổi đánh mấy cái vào người Đàm Đông. Đồ đàn bà xấu xa, dám đánh tao, tao đá chết mày. Không được đánh mẹ tao. Nếu không tao sẽ tặng cậu một cú đá bay. Gần đây bận rộn, đệ một cước đá ngã Đàm Đông xuống đất. Đau đến mức mông nở hoa, cậu không dám khiêu khích Lâm Lai đệ nữa.
Lúc này Đàm Trúc Mặc trở về từ bên ngoài. Đàm Đông lập tức đứng dậy tố cáo. Chú hai, thím hai phát điên đánh chúng cháu. Họ muốn đánh chết chúng cháu. Chú hai luôn thương bọn họ nhất. Hắn chỉ chờ chú hai đánh thím hai đến mức mặt mày bầm dập thôi. Đàm Trúc Mặc liếc nhìn Lâm Lai Đệ. Lâm Lai Đệ đối mặt với ánh mắt của hắn đầy khí thế. Ánh mắt như thể nói rằng nếu Đàm Trúc Mặc dám nói thêm một lời, cô sẽ không ngại đầu đến cùng với hắn. Đàm Đông, Đàm Tây, có phải các cậu ném trứng vào sân nhà tôi không? Đột nhiên, Lý Chiết và Ôn Việt từ bên cạnh bước qua. Lý Chiết nghiêm nghị nhìn mấy đứa trẻ. Đàm Đông và Đàm Tây có vẻ lo lắng, không dám thừa nhận. Nếu còn lần sau, ta sẽ không ngại đánh người đâu. Các cậu có nghe thấy không? Tiếng hét cuối cùng vang lên chói tai. Mấy đứa trẻ sợ đến run rẩy. Đặc biệt là Đàm Khê, vai run lên từng cơn. Lý Chiết bình thường ít nói. Người khác đều nghĩ ông hiền lành. Nhưng năm ngoái, sau khi ông đánh Hoàng Đại Ngư đến răng rơi đầy đất, người trong làng chẳng ai dám đụng đến ông nữa. Các cậu có nghe thấy không? Biết rồi. Đàm Đông, Đàm Tây không dám do dự, cứ như chạy trốn mà lao đi mất. Việc này để ta dạy dỗ chúng. Xin lỗi nhé, anh Đàm à, anh hiểu lầm rồi. Nhưng đứa trẻ này tự nhiên sẽ có cha mẹ dạy dỗ chúng. Chúng tôi không đến để trách anh đâu. Tôi và Lý Chiết nghe thấy. Nhà anh có tiếng ồn nào, nên qua xem thử. Chị dâu đang ở cữ. Cần nghỉ ngơi thật tốt. Không được để cô ấy mệt, cũng không được làm cô ấy buồn. Anh Đàm à, anh phải chăm sóc chị dâu thật tốt đấy. Mời vào ngồi chút đi. Thôi, chị dâu, chị cứ nghỉ ngơi cho khỏe. Khi chị hết thời gian ở cữ, tôi sẽ lại ghé thăm. Vậy thì tôi không giữ các vị nữa. Ôn Việt khoác tay Lý Chiết, quay người rời đi. Khi đến cửa, ông nhỏ giọng lẩm bẩm, cảm giác anh Đàm đối xử với chị dâu không tốt lắm. Không cần quan tâm người khác, chúng ta sống tốt cuộc sống của mình là được. Tôi cảm thấy ở nhà anh, tôi cũng không có cuộc sống tốt đẹp gì. Mẹ không thích tôi. Sao vậy? Chỉ vài ngày trước, tôi đã giúp chị dâu báo công an về chuyện đó. Mẹ đã cầu nhàu suốt mấy ngày, nói tôi xen vào việc không đâu. Đó là một đứa trẻ mà. Bị bỏ rơi như vậy, tôi chỉ không chịu nổi mà thôi. Em à, em không sai, là mẹ không đúng. Anh sẽ về nói với bà. Nhưng vốn dĩ mẹ chồng và con dâu là kẻ thù trời sinh. Nếu vì anh đứng về phía em mà cãi nhau với bà, thì bà càng không thích em hơn. Anh thường xuyên không ở nhà. Em không muốn mối quan hệ với bà trở nên khó xử. Em biết phải làm gì mà. Bảo bố rửa bát đi. Mẹ bảo anh rửa bát kìa. Đàm Trúc Mặc mặt nặng chịu đi rửa bát. Những ngày này, anh ta và Lâm Lai Đệ đã ngủ riêng. Lâm Lai Đệ không mở lời nhờ anh quay về, thì anh sẽ không tự động trở lại đâu. Thế là thêm 2 ngày nữa trôi qua. Buổi trưa hôm nay, Đàm Trúc Mặc vừa làm xong việc ngoài đồng, thấy Đàm Hữu Quý đang ngồi dưới gốc cây đầu làng. Bố, chuyện của mẹ rốt cuộc thế nào rồi? Con có định lo hay không? Không thể để mất con gà uổng phí được. Đột nhiên, Đàm Vận May chạy tới. Lâm Lai Đệ đoán được Đàm Hữu Quý sẽ gây áp lực lên Đàm Trúc Mặc. Ông cố tình chọn thời điểm này, bảo Đàm Vận May gọi Đàm Trúc Mặc về nhà. Bố mẹ gọi anh về để bế em gái. Biết rồi, vài ngày nữa mẹ sẽ về thôi. Cậu đừng lo lắng nữa. Sao tôi không lo được? Đã mấy ngày rồi, mẹ cậu vẫn chưa về. Trong nhà, ai chăm sóc các cháu? Chị dâu gần đây bận rộn. Các em dâu đều về nhà mẹ đẻ cả rồi. Lâm Lai Đệ chết tiệt kia, lại đánh bọn trẻ Đông Tây. Gà thì cô ấy ăn rồi, mặt mũi cũng cho rồi. Vậy mà chuyện của mẹ vẫn chẳng có tiến triển gì. Cậu có phải đàn ông không? Liền một người phụ nữ cũng không trị được. Cậu còn có ích gì nữa? Đàm Trúc Mặc cúi đầu lắng nghe. Chuyện này, cha cậu biết làm sao đây? Đàm Hữu Quý càng nói càng tức giận. Nếu không phải vì muốn Triệu Đại Hoa sớm ra tù, ông đã đích thân dạy dỗ Lâm Lai Đệ rồi. Cậu cao lớn như vậy, một người phụ nữ mà cậu không trị được. Đi, ta cùng cậu về nhà. Ta đứng bên cạnh nhìn. Cậu cứ đánh mạnh vào. Đánh đến khi cô ấy ngoan ngoãn mới thôi. Ông không tin. Lâm Lai Đệ cái đồ đàn bà này, gây chuyện 2 ngày thì có thể biến thành hổ à? Đứng ngây ra đó làm gì? Về nhà cậu đi. Lai Đệ đang ở cữ mà. Cậu đừng đến gây rối. Ta đảm bảo mẹ cậu chưa đầy 1 tháng sẽ về. Ta thật sự coi thường cậu. Liền một người phụ nữ cũng không trị được. Ta sẽ đích thân xử lý. Đàm Vận May nghe thấy tất cả những điều này. Cậu vội vàng chạy đến bên giường Lâm Lai Đệ để báo tin. Mẹ ơi, ông nội sắp đến đánh mẹ rồi. Mẹ mau trốn đi. Đừng sợ, mẹ sẽ không để ông nội đánh đâu. Con đi gọi đội trưởng thôn đến đây. Trên đường, nếu gặp ai, con hãy khóc và nói rằng ông nội muốn đánh mẹ. Nhanh đi. Giờ bất kỳ ai trong nhà họ Đàm gây chuyện, cô ấy sẽ phanh phui mọi chuyện để cả làng biết. Đàm Minh Châu ngoan ngoãn gật đầu, rồi vội vàng chạy ra ngoài. Đàm Hữu Quý bụng đầy tức giận, đi thẳng đến cửa nhà Đàm Trúc Mặc.
Ông thấy Lâm Lai Đệ đang bế Đàm Minh Châu đứng cạnh cửa. Gió to thế này, cô ra ngoài làm gì? Vào nhà đi. Vào nhà để các người đánh tôi à? Cô lạnh lùng nhìn chằm chằm Đàm Trúc Mặc. Đàm Trúc Mặc không thích ánh mắt đó của cô. Rõ ràng hai người là vợ chồng, nhưng lại như kẻ thù vậy. Cậu nói nhiều làm gì? Vô lý quá. Bố về đi. Con đảm bảo mẹ sẽ về trong vài ngày nữa. Bố đừng gây chuyện ở đây nữa. Gây chuyện lớn lên để dân làng cười vào mặt chúng ta à? Người trong làng đã sớm cười vào nhà họ Đàm. Tất cả đều vì cô gái nhỏ này. Chú cuối tuần, nhà chú lại có chuyện gì nữa vậy? Sao lại gây chuyện tiếp rồi? Đội trưởng Hoàng Vĩ vội vàng chạy tới. Phía sau ông là một nhóm người dân đến xem náo nhiệt. Người chưa tới nơi. Tiếng nói đã vang lên trước. Anh Đường, anh bình tĩnh lại chút nào. Lai Đệ đang ở cữ mà. Anh là chồng cô ấy. Sao có thể đánh vợ mình được? Đúng vậy, thời gian ở cữ là lúc phụ nữ yếu đuối nhất. Mặc dù Lai Đệ sinh con gái không quý giá, nhưng cũng không thể đối xử như vậy được. Không được đánh người đâu. Nếu các người làm Lai Đệ bị thương, về sau sẽ càng khó sinh thêm con. Lấy vợ đâu có dễ dàng gì. Chú cuối tuần đừng hồ đồ mà làm bậy.